Chào mừng các bạn đã đến với kênh Thế giới di động.com. Sau một hồi qua tới tháng 7 đến tháng 10 hôm nay rồi. Hôm nay được 8 người đăng ký rồi các bạn ơi. Yes. Hôm nay được 8 người đăng ký, đã tham gia đăng ký trước rồi của Haimi. Ok. Hôm nay mình sẽ tiếp tục thêm video nữa. Đó chính là Super với phiên bản Neo Australia nha. Đợi chờ chút xíu nha. Đây, mới đang cập nhật mới là Neo Australia, mới nhất 2018 luôn. Các bạn hãy nhớ like và subscribe nha. Video hôm nay đó chính là 45 like và 9 subscribe. Ok, người ta thêm một subscribe nữa cho nó thành công. Ok là chưa? Đó, Halloween. Đây chính là Halloween đây. Halloween của Neo Australia. Đây, hôm nay được bán rất là nhiều rồi các bạn ơi. Đó, bán được rất là nhiều rồi. Thêm người mới tên là Nina Panron. Oh my god. Mình sẽ chọn là Fetiniski. Hôm nay hết. Ok. Mình đang chọn Fatidum nha. Fatidum với mình sẽ tăng thêm ván trượt 2, 3, 4, 5. Ok, let's go. Người ta đang cập nhật mới của phim Thế giới di động. Thế giới di động. Thôi. Đó. Các bạn hãy nhớ like, hãy nhớ subscribe nha. Hãy nhớ video của chúng tôi là 50 like. Thì video 50 like sẽ bắt đầu. Nếu ai làm được 50 like sẽ tiếp tục video khác. Nào các bạn ơi, các bạn phải làm bất phiên bản Halloween mới nhất 2018 nha. Đây, kho báu đầu tiên của chúng tôi. Hi hi. Mình thử một cái trượt nha. What the. Đó, vậy mới hay, vậy mới có tài. Cái này là giống Penny với Hồng Kông. Hôm nay cập nhật của Neo Australia. Các bạn ơi, nếu ai bạn tại sử dụng CH Play hoặc Google Play để mod. Thôi. Hôm nay tính tiền thêm là 10 người đăng ký sẽ kiểm điểm ngày một phần quà đặc biệt. Ai da, what the, suýt nữa là bị xong rồi. Không còn video trở đâu nữa. Các bạn ơi, các bạn phải tự làm việc của mình đó nha. Thế giới di động game bắt đầu. What the, suýt nữa.
What the ván rượt nè. Anh ơi, anh không có dầm gì được hả? Anh, cái này mới xài được một chút, một hơi, 1/2 hơi lâu à, không có cập nhật. Năm sáu rồi, đợi chơi cái này nha. Suýt nữa kia lên. Không what the, suýt nữa bị đập. Bán trượt ăn không? Hey ha. Ai da. Cái này rất là dễ rồi. What the ê, giỏi, ngoan, vậy mới tốt chứ. What the, mình bị mình đã do là nó bị Mobicin á. Cái này người ta sử dụng bằng Mobicin á, nó sẽ không có bị hại. Đây. Điêu đâu về. Wow, mình đang tăng tốc một bốn mấy luôn á các bạn. Không thèm thua luôn. Tại vì tôi đang chơi rất là giỏi, không có khá chút xíu nào. Ai da. Đây chính là phiên bản thứ tư luôn đấy nha. Đây chính là phiên bản Neo Australia. Thứ ba là Neo Rock. Imani là thứ hai. Numba là thứ nhất. Thứ không là Petres. Wow, 8 phút luôn rồi đó. Quán rú. Hi. Cái này cũng hơn cái này rất là nhiều. Tôi nâng cấp 30 nhân cấp đủ rồi, sẵn sàng. Ui da. Không. Đó. Các bạn ơi, các bạn. Ui da, mình bị bộ nhớ hư luôn rồi. Ok, kho báu có chứa đặc biệt 800 cô. Wow, yes. Ok. Các bạn rất là nhiều bán trượt tôi đã bán hoàn thành nhiệm vụ rồi. Đó chưa? Get square cũng vậy nè, mình bán được get square thôi.
Đó, mình làm được hết trơn luôn rồi, chỉ còn Pastelop Bonista thôi là hoàn thành nhiệm vụ. Các bạn ơi, các bạn hãy nhớ like, hãy nhớ subscribe, hãy nhớ cả nút đăng ký để là người đầu tiên nhận được thông báo khi HTV nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.